Bàn tay cứu người lại vô tình cướp đi mạng sống. Hãy tưởng tượng một bác sĩ bước vào phòng mổ năm 1850. Ông vừa xong ca bệnh trước, vẫn cầm nguyên con dao phẫu thuật và bước sang ca mới. Tôi rùng mình khi nghĩ đến cảnh tượng ấy, vì nó chẳng khác nào gieo thêm một cái chết nữa. Người ta tin mùi hôi và không khí bẩn là thủ phạm, nhưng Louis Pasteur nhìn qua kính hiển vi và khẳng định chính những sinh vật nhỏ bé ẩn trong bụi và hơi ẩm mới thật sự giết người. Nói cách khác, không khí bẩn chỉ là chiếc xe chở, còn vi khuẩn mới là kẻ sát nhân ngồi bên trong. Một nghịch lý, trước Pasteur, bác sĩ càng nhiều kinh nghiệm, bệnh nhân càng dễ chết. Ngay chính bàn tay quen nghề ấy lại mang theo vô số vi khuẩn vô hình, bám trên móng tay, dụng cụ và cả tấm áo choàng chưa bao giờ được giặt sạch. Kết quả là sau ca mổ, bệnh nhân không qua khỏi, không phải vì vết thương quá nặng, mà chỉ vì một thói quen tưởng chừng vô hại lặp đi lặp lại hàng ngày. Thế kỷ 19, châu Âu đầy những ca sốt hậu sản. Phụ nữ qua đời ngay sau khi sinh chỉ vì bác sĩ chuyển từ phòng mổ sang phòng sản mà không hề rửa tay. Trong bệnh viện, vết mổ thường nhiễm trùng hàng loạt và tỷ lệ tử vong có khi chạm ngưỡng 50%. Người ta đổ lỗi cho khí độc hay ý trời, nhưng Pasteur lại chứng minh từ men rượu và tơ tằm rằng có những vi sinh vật vô hình mới là thủ phạm thật sự. Khám phá ấy mở đường cho bác sĩ Joseph Lister áp dụng khử trùng trong phẫu thuật, rút tỷ lệ tử vong sau mổ giảm từ gần một nửa xuống chỉ còn vài %. Tôi chợt nghĩ lọ cồn sát khuẩn đặt ngay cửa bệnh viện hôm nay chính là di sản sống động của bước ngoặt ấy. Và từ đó, cả ngành y học đã phải viết lại định nghĩa về bàn tay cứu người, từ công cụ gây nhiễm trùng trở thành lá chắn bảo vệ tính mạng. Và đến nay, chúng ta coi chuyện rửa tay như một điều hiển nhiên. Nhưng một thí nghiệm đã cứu sống nhiều người hơn mọi bàn tay khéo léo. Một chiếc bình cổ ngỗng đã làm lung lay cả y học. Pasteur đun sôi dung dịch trong bình có phần cổ cong dài như cái cổ ngỗng, không vi sinh vật nào được mọc. Dung dịch vẫn trong suốt. Nhưng khi bẻ gãy phần cổ cong ấy, dung dịch nhanh chóng trở nên đục và bốc mùi khó chịu. Một chi tiết nhỏ nhưng đủ để xoay chuyển cả niềm tin hàng thế kỷ. Phần cổ cong hình chữ S tạo thành một bẫy nước tự nhiên, hơi nước ngưng tụ ở đoạn cong, giống lớp nước đọng trong ống thoát của chậu rửa, giữ bụi và vi khuẩn ở ngoài. Câu hỏi đặt ra, nếu vi sinh vật không tự xuất hiện trong dung dịch, thì rốt cuộc chúng đến từ đâu? Thí nghiệm bình cổ ngỗng năm 1861 không chỉ chứng minh sự tồn tại của vi sinh vật mà còn lật đổ thuyết tự sinh. Niềm tin phổ biến thời ấy rằng sinh vật có thể tự nảy sinh trong dung dịch khiến người ta cho rằng mọi nỗ lực sát khuẩn hay vô trùng đều là vô ích. Giới khoa học buộc phải thừa nhận, vi khuẩn không tự xuất hiện. Chúng đến từ môi trường và có thể bị ngăn chặn. Đây chính là nền móng cho khái niệm vệ sinh, khử trùng và phòng bệnh hiện đại, từ việc rửa tay, đeo găng cho đến tiêm vaccine. Năm 1864, khi Pasteur trình bày tại Sorbonne, ông đối mặt với những cuộc tranh luận dữ dội, minh chứng rằng một ý tưởng mới luôn phải vượt qua phản đối kịch liệt trước khi được chấp nhận. Và từ một chiếc bình thủy tinh, cả nền y học đã phải thay đổi. Nếu Pasteur sai, thì chiếc kính hiển vi chỉ còn là trò đùa của phòng thí nghiệm. Có lẽ cả y học đã mất thêm nửa thế kỷ để hiểu tại sao bệnh nhân chết hàng loạt sau phẫu thuật. Người thì bảo đó chỉ là sự trùng hợp, lý thuyết vi trùng quá viển vông, chẳng thể kiểm chứng. Nhưng có ý kiến khác lại cho rằng đây chính là bước ngoặt, vì bằng chứng thí nghiệm đã quá rõ ràng. Và tôi tự hỏi, nếu lúc đó là mình, tôi có dám đặt niềm tin vào một lý thuyết đi ngược số đông chỉ vì một chiếc kính hiển vi? Ban đầu lý thuyết mầm bệnh bị chế giễu. Nhiều bác sĩ không tin rằng thứ nhỏ bé vô hình có thể giết người. Nếu theo lý lẽ đó thì vi khuẩn chắc phải rất lịch sự, chỉ làm hại người bình thường, còn tha cho bác sĩ lão luyện. Nhưng bằng chứng ngày càng rõ rệt, từ men rượu tơ tằm cho đến vaccine bệnh than, bệnh dại, song song với Pasteur, Robert Koch chứng minh vi khuẩn gây bệnh lao, còn Samway từ trước kêu gọi bác sĩ rửa tay, tất cả hợp lại thành một cuộc cách mạng y học. Nhưng tên tuổi ấy, mỗi người một mảnh ghép đã chứng minh rằng lý thuyết mầm bệnh không phải là một ngọn lửa đơn độc, mà là cả một phong trào khoa học. Nếu đặt mình vào thời ấy,
tôi cũng sẽ lưỡng lự, tin hay không tin vào một thứ mà mắt thường không thể thấy. Khi công chúng chứng kiến ca mổ đầu tiên được khử trùng thành công, họ mới dần tin cái vô hình có thể quyết định sinh tử. Ngày nay, mọi bệnh viện đều dựa vào kiểm soát nhiễm khuẩn, từ phòng mổ cho tới buồng bệnh. Đó là di sản trực tiếp của bước ngoặt này. Y học thế giới chuyển từ chữa hậu quả sang ngăn nguyên nhân. Đó là một trong những bước ngoặt lớn nhất trong lịch sử nhân loại, thay đổi cách chúng ta nhìn về vi sinh vật và cái chết. Nhưng liệu niềm tin khoa học có bao giờ hết phải tranh đấu? Lý thuyết mầm bệnh của Pasteur cho thấy một ý tưởng đúng, dù bị cười nhạo, vẫn có thể cứu hàng triệu người. Một thí nghiệm tưởng chừng nhỏ bé lại mở cánh cửa, đặt nền móng cho y học bước sang kỷ nguyên vô trùng. Và từ phòng thí nghiệm, ứng dụng Pasteur hóa trong sữa, rượu đã trở thành bằng chứng hùng hồn rằng khoa học có thể đi thẳng vào đời sống thường nhật. Ngày nay, mỗi hộp sữa tiệt trùng hay chai nước đóng chai mà chúng ta uống hàng ngày đều mang dấu ấn trực tiếp của bước ngoặt ấy. Và tôi thấy thật lạ, một thí nghiệm trong phòng kín hơn 160 năm trước giờ lại len vào tận bữa ăn của chúng ta. Trong đời sống hôm nay, chỉ một khe hở vô trùng hay một sai sót nhỏ bé cũng đủ quyết định sự sống còn. Hãy đăng ký kênh để khám phá thêm những nhân vật đã đổi thay lịch sử. Phát sóng vào thứ 3, 5 và thứ 7 hàng tuần.